mẹ kỹ bé nghe, chích bông ham chơi. Trước khi đi chợ, mẹ dặn dò chích bông: mẹ đang phơi thóc, con ở nhà trông nom cẩn thận, coi chừng trời mưa nha. Dạ. Nhưng chích bông nghe đám bạn rủ rê đi chơi, cho đến khi sắp mưa rồi, về thôi mọi người ơi. Cơn mưa ào ào trút xuống, chích bông ướt sũng, nó vừa bay vừa khóc: thóc chắc là hư hết rồi, biết bao công sức của mẹ. Về đến nhà, chích bông ngạc nhiên khi thấy sân sạch bong, không có một hạt thóc nào. Sẻ nâu từ nhà bên bay sang: tớ mang thóc nhà cậu vào giùm rồi. Cảm ơn cậu. May mà có sẻ nâu, từ nay mình phải chăm giúp mẹ, không ham chơi nữa. Chích bông ân hận nghĩ.